Thì hay da, mấy cái này khoái quá. Tách bao luôn rồi. Ok, Hoàng đã trở lại và hôm nay đã bớt ăn hại hơn được một chút. Hôm rồi thì Hoàng có làm một cái video time lapse cái quá trình chụp sản phẩm với một đèn, và cũng có đăng một số hình ảnh lên kênh Facebook cá nhân. Thì có một số anh chị em chơi chung đang kinh doanh online, họ hỏi là mày làm sao mà chụp được, mày có thể chỉ tao một cách chi tiết hay không, và thiết bị cũng như là những cái cần thiết để chụp như thế nào. Thì thật ra hôm bữa Hoàng chỉ mới chụp cái sản phẩm là chai thủy tinh thôi, chai bia thủy tinh. Thì Hoàng sẽ chỉ mọi người cách chụp cái sản phẩm thủy tinh trước, và sau đó Hoàng sẽ có những cái video khác chỉ hướng dẫn chia sẻ cách chụp về giày dép hay là những cái sản phẩm khác. Bởi vì hiện tại thì cái công việc cũng đang khá là bận, nên là Hoàng cũng sẽ cố gắng ra video mỗi tuần, ra những cái chia sẻ mỗi tuần để mọi người có thể làm theo. Nên là Hoàng hy vọng là những cái video Hoàng làm có thể hỗ trợ mọi người tự làm ở nhà một cách đơn giản và hiệu quả nhất có thể. Cái đèn ngày hôm nay Hoàng sẽ sử dụng là cái đèn LED RGB nhỏ nhỏ như thế này. Nếu như mà mọi người không có cái đèn RGB đó thì mọi người có thể sử dụng một cái đèn LED, một cái đèn pin thông thường mà nó có hình dạng như thế này. Sau đó mọi người có thể là mua những cái gel màu, những cái giấy mà gói kẹo mà có màu màu trong trong á, mọi người dán lên phía trước để tạo cái màu sắc, cái hiệu màu sắc mà mình mong muốn ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu vào cái câu chuyện ngày hôm nay. Ok, thì cái việc đầu tiên mà Hoàng cần làm đó là cạo sạch cái nhãn phía sau của chai bia này. Tại vì sao? Tại vì Hoàng muốn tạo cái hiệu ứng là ánh sáng sẽ đi từ sau chai bia đi tới, cho người xem thấy được cái độ cong của cái chai này. Nhưng mà nếu Hoàng để cái nhãn á, thì nó sẽ cản lại một phần ánh sáng và cái hiệu ứng nó sẽ không đạt được 100% kết quả mong muốn. Thì mình sẽ phải cạo cái này. 2000 years later. Nó sẽ còn vướng lại cái lớp keo á, thì mọi người cũng phải cạo sạch lớp keo nha. Nhớ vệ sinh cái chai, vệ sinh cái phần thân chai phía ngoài cho nó hết dấu vân tay, nó đừng bám dấu vân tay và những cái keo, những cái vụn giấy nó còn lại á, nó sẽ sạch sẽ cái chai. Thì tốt nhất là mọi người nên chuẩn bị một cặp găng tay y tế như thế này. Thì hay da, mấy cái này khoái quá. Tách bao luôn rồi. Trời má ơi, rách luôn rồi. Không ổn rồi. Rồi, cái chai đã sạch sẽ ha. Sạch sẽ rồi. Thì bây giờ bắt đầu vô cái bước chính thức là chụp. Mọi người nhớ là hãy tắt tất cả những cái đèn, những cái nguồn sáng nào không liên quan tới cái buổi chụp của mình. Ví dụ như đèn trong nhà như là tivi, màn hình máy tính, tắt hết. Tại vì không ai muốn là cái sản phẩm mình đang chụp như thế này nó lại bị tác động bởi một cái nguồn sáng khác, và những nguồn sáng đó sẽ không kiểm soát được, sẽ làm hư cái tấm hình của mình. Đặc biệt là mọi người chú ý những cái cửa sổ kéo rèm lại hết, đừng mở, kéo rèm lại hết, vì ánh sáng tự nhiên đó là cực kỳ khó kiểm soát luôn. Đầu tiên đó là Hoàng sẽ tiến hành chụp hai bên trái và phải của cái chai bia này. Thì mình sẽ tạo một cái hiệu ứng là có một cái vệt sáng, nhỏ nó nằm ở trên, nó xuất hiện trên chai bia. Nó sẽ xuất hiện ở mé bên này nha. Cái mé bên tay trái và cái mé bên tay phải như thế này, mé bên hai bên đây. Thì chúng ta sẽ chụp từng bên một. Rồi bây giờ là mình sẽ buộc phải canh cái luồng sáng sao cho nó đẹp nhất có thể nha.
Rồi sau khi đã chụp bên trái xong thì mình chuyển qua bên phải thì cũng làm tương tự luôn, cũng sẽ sử dụng một cái tấm bìa để ngăn bớt cái dòng sáng lại. Sau khi mà mình đã chụp hai bên trái phải của sản phẩm rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành chụp cái nhãn phía trước. Mình sẽ để cái đèn ở phía trên này đây, như thế này, mình dọi vào và mình kiểm tra, mình thấy ok, đã sáng, cái nhãn đã sáng rồi, thì mình sẽ tiến hành chụp. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ chụp để lấy cái luồng sáng từ phía sau hắt tới chai bia như thế này, tạo cái hiệu ứng là ánh sáng xuyên qua và thấy được cái độ trong suốt của chai bia. Thì ở cái bước này á, Hoàng sẽ chỉnh nhiệt độ màu của cái đèn xuống khoảng 2700 độ K, và do là cái đèn là đèn LED, Hoàng sẽ bọc thêm một cái lớp gọi là cái lớp diffusion, một cái lớp tản sáng để cho những bóng LED nó sẽ không có hiện quá rõ ở trên cái thân chai như thế này. Hiện tại Hoàng không có cái diffusion nào ở đây, Hoàng sẽ sử dụng tạm một vài lớp khăn giấy để bọc lại. Bây giờ thì sẽ chuyển thành 2700 độ K trước ha. 2700 độ K. Bây giờ đã chụp xong cái đó thì bây giờ mình sẽ tiến hành chụp cái background. Mình sẽ hắt sáng một background. Thì đây là cái đèn RGB nên là mình sẽ có thể điều chỉnh cái màu sắc theo ý muốn của mình. Ok, màu tím như vậy đi ha. Bây giờ chụp xong hết rồi thì tiến hành bỏ vào trong Photoshop và làm việc với nó. Ok, thì sau khi mà mình đã import tất cả vào trong cái Photoshop thì bắt đầu mình sẽ sắp xếp hình ảnh theo từng layer một. Từ dưới lên sẽ là background nè, đây là background ha. Rồi tiếp theo ở kênh này sẽ là ánh đèn bên phải qua thì là right nè, bên trái left, phía sau ánh đèn từ phía sau tới sẽ là back, và là label là cái nhãn. Thì tấm hình cái back á, từ phía sau tới Hoàng sẽ cho lên trên cùng và edit nó sau cùng. Rồi bây giờ Hoàng sẽ tắt toàn bộ tất cả những cái layer này, trừ lại cái background. Thì hiện tại mọi người sẽ thấy là background đang tối, chỉ có cái đèn phía sau thôi. Thì tiếp theo Hoàng sẽ mở cái right lên, chọn vào layer này. Hoàng sẽ tạo một cái layer mask cho nó, bấm Ctrl Y để convert. Tiếp theo là cái layer style, Hoàng sẽ chọn là lighten. Rồi chọn brush tool, nói chung là cây cọ đó, chọn cây cọ. Rồi và nhớ là đảm bảo giúp Hoàng là cái màu cọ là sẽ là màu trắng ha, kích thước cọ sẽ là khoảng 100. Đó, thì khi mà Hoàng vẽ như vậy nó sẽ ra những cái vùng mà được hắt sáng ha. Đây, mọi người có thể thấy sẽ ra cái vùng hắt sáng. Tại vì cái layer style hiện tại của nó là lighten nè, nó sẽ ra cái vùng hắt sáng. Rồi, thì bây giờ tiếp theo là tới left, tới cái bên trái thì mình cũng sẽ làm tương tự như vậy, vẫn tạo layer mask, Ctrl Y. Rồi tiếp theo đó là vẫn là chọn B, brush tool, và tiếp tục vẽ cái layer mask này lên. Đó, bây giờ cái này là do Hoàng chưa chọn cái lighten, bây giờ Hoàng sẽ chọn là lighten. Rồi, và như vậy là Hoàng đã vẽ xong cái ánh đèn hai bên. Rồi tiếp theo là label, cũng tương tự như vậy, layer mask, Ctrl Y để convert, và lighten, chọn vào label, vẽ cái vùng label này lên. Thì Hoàng sẽ zoom vô để vẽ chính xác, tại vì cái khu vực này ánh đèn nó khá là phức tạp. Rồi tiếp tục là B, rồi xong. Rồi tiếp cái nhãn phía trên, nắp chai,
Rồi, như vậy là có được một cái cơ bản hoàn thiện rồi ha. Rồi phần back cũng tương tự như vậy, layer mask, Ctrl Y. Thì Hoàng sẽ chỉ vẽ ở phía phần giữa thôi. Và nhớ chọn lighten nhé, cứ quên lighten là không được. Đó. Hoàng sẽ chọn cho ra lighten ở phía ngoài luôn để tạo cái hiệu ứng ánh sáng cho lên tối đa. Đó là bây giờ hiện tại là đã tương đối hoàn tất rồi. Thì cái Hoàng vẫn chưa hài lòng ở cái khu vực cái layer label này, thì Hoàng sẽ chọn vào đây label cho cả về cái size cho nó nhỏ lại nè, chọn vào layer mask. Tiếp theo sẽ add một cái curve vào, bấm interlet curve, list vào để cho nó rồi sao nhỉ, kết nối với lại cái layer mask của cái label này. Rồi Hoàng sẽ tiếp tục chỉnh màu, tăng giảm độ sáng cho nó. Rồi như vậy là tương đối ha, cảm thấy vừa mắt thôi nè. Sáng này đi chuyển bây giờ mình sẽ chọn Aperture. Rồi đó, mình sẽ tăng giảm sáng lên ha, offset. Rồi và cuối cùng sẽ là một cái saturation layer, tiếp tục vẫn là câu chuyện internet. Rồi saturation mình sẽ cho đậm hơn một chút. Rồi điều chỉnh lại Aperture một tí, Aperture của bạn đang hơi bị cháy phần kênh này. Rồi qua saturation, tăng saturation lên. Rồi và chúng ta hoàn thành. Hoàng sẽ group lại toàn bộ cái label này, đặt tên là label để dễ nhớ, sau này có edit thì nó cũng dễ nhớ cho mình. Rồi thì thường là chúng ta sẽ đăng lên mạng xã hội thì mình sẽ chọn cái crop. Rồi xong. Thì nếu như mà các bạn muốn cảm thấy cái background này nó không đẹp á, nó màu nó không hợp á, thì sẽ chọn vào layer background. Mình sẽ tạo một cái layer saturation kênh nó, kết nối internet và bấm tích chuột vào nó để kết nối. Thì bây giờ Hoàng sẽ thay đổi màu sắc. Mình nghĩ là màu tím mà, màu tím có vẻ hợp nha. Ok, vậy thì mình sẽ sử dụng màu tím cho cái background ha. Rồi enter một cái, xong. Xin cảm ơn mọi người đã theo dõi cái video này.
Nếu mọi người thấy video này hay thì hãy bấm like và đăng ký kênh ở đâu đó phía dưới này ha, hai cái nút đó đâu đó phía dưới này. Và Hoàng sẽ cố gắng trong thời gian sắp tới ra video mỗi tuần, đều mỗi tuần ít nhất là một video. Bây giờ Hoàng sẽ chuẩn bị cho video của tuần sau. Hẹn gặp lại mọi người nhé.